WHO họp khẩn để ứng phó siêu biến thể kinh khủng nhất từ khi đại dịch bùng phát. Các nghị sĩ Mỹ bất ngờ thăm Đài Loan lần thứ 2 trong tháng. Trung Quốc chế lò phản ứng hạt nhân mạnh gấp 100 lần của NASA để chinh phục mặt trăng. Syria tố cáo Israel xâm lược trên không khiến nhiều dân thường thiệt mạng. 52 người thiệt mạng trong vụ nổ mỏ than ở Siberia. Ông Trump nói nước Mỹ không thể tiếp tục lầm đường lạc lối. Con cá mập kiên cường nhất thế giới vẫn đi săn dù bị cắn mất nửa thân mình. Khám phá bí ẩn kỳ này, kỳ lạ những quả cầu băng bao phủ hồ nước Canada. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Tổ chức Y tế Thế giới WHO sẽ tổ chức cuộc họp đặc biệt vì lo ngại biến chủng virus mới phát hiện ở Nam Phi. Maria Van Kerkhove, chuyên gia kỹ thuật về COVID-19 của WHO cho biết, nhóm cố vấn chuyên trách của chúng tôi về sự tiến hóa của virus sẽ thảo luận với các đồng nghiệp ở Nam Phi. Chúng tôi cũng tổ chức cuộc họp vào thứ Sáu ngày 26 tháng 11. Không phải để báo động, mà chỉ vì đây là quy trình có sẵn. Chúng tôi tập hợp các nhà khoa học và thảo luận biến thể mới xuất hiện có nghĩa là gì, tác động như thế nào, và chúng tôi đặt ra thời gian để tìm câu trả lời. Theo bà Van Kerkhove, WHO nhận thấy biến chủng mới hiện gọi là B11529 có rất nhiều đột biến, nhưng họ vẫn đang tìm hiểu thêm về nó. Nếu WHO tin rằng đây là một biến thể đáng lo ngại, họ sẽ đặt cho nó theo tên bảng chữ cái Hy Lạp, tương tự như Alpha và Delta. WHO kêu gọi các nước không hoảng loạn và ca ngợi các nhà khoa học Nam Phi vì phát hiện kịp thời biến chủng mới. Chính phủ của họ cũng báo cáo rất minh bạch. Tuy nhiên, để phòng tránh diễn biến khó lường của đại dịch, Anh Quốc đã đưa hàng chục quốc gia vào danh sách đỏ để hạn chế di chuyển, hoãn các chuyến bay đi và đến nơi đó. Những nước bị ảnh hưởng bao gồm Nam Phi, Eswatini, Lesotho, Namibia, Zimbabwe, Botswana. Đến tối ngày 25 tháng 11, thế giới ghi nhận khoảng 50 ca nhiễm biến chủng B11529 ở Nam Phi, Hồng Kông và Botswana. Theo điều tra ban đầu, biến chủng mới xuất hiện ở tỉnh Gauteng của Nam Phi và có lẽ đã lây sang ít nhất 8 tỉnh khác. Ca bệnh ở Hồng Kông là một người từ Nam Phi trở về đặc khu. Biến thể mới có những đột biến cực kỳ bất thường, gây lo ngại vì chúng có thể chọc thủng hệ thống miễn dịch của cơ thể và làm virus dễ lây lan hơn. Bất kỳ biến chủng nào làm giảm hiệu quả của vaccine và lây nhiễm nhanh hơn chủng chiếm ưu thế hiện giờ là Delta đều đặt ra hiểm họa cho toàn cầu, không thể thoát khỏi đại dịch COVID-19. Theo báo cáo của The Guardian, một số nhà khoa học cho rằng B11529 là biến chủng kinh khủng nhất mà họ từng thấy từ khi đại dịch bùng phát. Nó có 32 đột biến trong gai protein, là một phần của virus mà hầu hết các loại vaccine chống lại để tăng cường miễn dịch. 32 đột biến là con số gấp đôi so với biến chủng Delta. Các đột biến có thể ảnh hưởng nhất định đến khả năng truyền nhiễm của virus, nhưng cũng khiến cho tế bào miễn dịch của cơ thể gặp khó khăn lớn hơn khi tấn công mầm bệnh. 5 nghị sĩ Hạ viện Mỹ bất ngờ đến Đài Loan vào ngày 25 tháng 11 trong một chuyến đi ngắn tập trung vào các vấn đề an ninh. Đây là lần thứ nhì chỉ trong vòng một tháng các nhà lập pháp Mỹ thăm Đài Loan. Cuộc thăm viếng diễn ra khi Trung Quốc tăng cường sức ép chính trị và quân sự với hòn đảo tự trị, trong khi chính quyền bà Thái Anh Văn thề sẽ bảo vệ dân chủ và tự do. Thái viện Mỹ ở Đài Loan trên thực tế có vai trò như đại sứ quán. Phái đoàn đang thăm hòn đảo bao gồm Mark Takano, Chủ tịch Ủy ban Hạ viện về cựu chiến binh và 4 nghị sĩ khác. Họ dự kiến về nước vào hôm nay. Hãng thông tấn Trung tâm Đài Loan cho biết, nghị sĩ Mỹ sẽ thảo luận vấn đề an ninh với các quan chức quốc phòng và bà Thái Anh Văn. Văn phòng của bà Thái cho hay, chuyến thăm chứng minh tình hữu nghị Mỹ-Đài. Trong lần trước, quan chức Mỹ đến hòn đảo vào đầu tháng này, quân đội Trung Quốc đã tiến hành tuần tra sẵn sàng chiến đấu. Trung Quốc đang phát triển một lò phản ứng hạt nhân để chinh phục mặt trăng và sao Hỏa. Lò phản ứng này có thể tạo ra 1 MW điện năng, mạnh mẽ hơn gấp 100 lần so với thiết bị của NASA, dùng để đưa con người trở lại mặt trăng năm 2030. Dự án của Trung Quốc đã khởi động năm 2019 với nguồn quỹ chính phủ. Mặc dù chi tiết kỹ thuật và ngày phóng chưa được tiết lộ, thiết kế kỹ thuật của lò phản ứng nguyên mẫu đã hoàn thành trong thời gian gần đây.
Một số bộ phận quan trọng khác cũng được chế tạo xong, theo hai nhà khoa học tham gia vào dự án đã xác nhận với báo South China Morning Post vào tuần này. Đối với Trung Quốc, đây là dự án tham vọng với những thử thách chưa từng. Thiết bị hạt nhân duy nhất mà nước này từng đưa lên vũ trụ là cục ắc quy phóng xạ nhỏ trên Thỏ Ngọc 2, robot thám hiểm đầu tiên hạ cánh ở nửa xa của mặt trăng vào năm 2019. Ắc quy đó chỉ có thể tạo ra một vài watt để giúp tàu tự hành tiếp tục hoạt động vào ban đêm trên mặt trăng. Hiện nay, nhiên liệu hóa học và pin mặt trời đã không còn đáp ứng đủ nhu cầu khám phá không gian của con người. Lĩnh vực này phát triển nhanh chóng khi chính phủ một số nước đang theo đuổi mục tiêu xây dựng cơ sở vật chất trên mặt trăng và sao Hỏa. Theo chuyên gia tại Viện Khoa học Trung Quốc cho biết, năng lượng hạt nhân sẽ là giải pháp khả thi nhất, trong khi nhiều quốc gia đã khởi động những dự án tham vọng. Trung Quốc cũng không thể đứng ngoài cuộc đua này. Trong những ngày cuối cùng của nhiệm kỳ, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký một sắc lệnh hành pháp để đẩy nhanh việc ứng dụng năng lượng hạt nhân vào các chương trình không gian vì mục đích quân sự và dân sự. NASA gần đây mời thầu cho các hãng tư nhân để phát triển một thiết bị phân hạt nhân công suất 10 kW, có thể hỗ trợ sự hiện diện bền vững của con người trên mặt trăng trong vòng một thập kỷ. Israel oanh kích miền trung Syria đã khiến cho 2 dân thường thiệt mạng và 7 người khác bị thương. Theo truyền thông nhà nước Syria báo cáo ngày 24 tháng 11, lực lượng phòng không Syria đã nỗ lực ngăn chặn đòn oanh kích trên bầu trời của thành phố Homs. Hãng thông tấn Sana cho biết, cuộc xâm lược trên không của Israel đã nhắm vào nhiều khu vực miền Trung và quân đội Syria đã phản ứng. Bên cạnh người dân, 6 binh sĩ Syria cũng bị thương. Một quan chức dân sự cho biết, các máy bay quân sự Israel đã phóng tên lửa vào lúc 1 giờ 26 phút sáng trong khi bay vào không phận của nước hàng xóm Liban. Israel đã tiến hành hàng trăm cuộc oanh kích vào Syria trong những năm gần đây, nhưng hiếm khi lên tiếng về các chiến dịch này. Tuần trước, Syria cũng đã cáo buộc Israel tấn công vào miền nam thủ đô Damascus nhưng không gây ra thương vong. Israel nói rằng đã tấn công các căn cứ của phiến quân thân Iran, bao gồm các nhóm Hezbollah từ Liban. Hezbollah đã chiến đấu sát cánh cùng với quân đội chính quyền Tổng thống Syria Bashar al-Assad trong cuộc nội chiến 10 năm qua. Israel cũng nói sự hiện diện của Iran ở tiền tuyến miền Bắc là một vấn đề thuộc lằn ranh đỏ. Vì vậy, họ có lý do để oanh kích vào các cơ sở quân sự và kho vũ khí của Syria. Cựu Tổng thống Donald Trump hôm thứ Năm đã gửi thông điệp mừng lễ tạ ơn và ẩn ý về tái tranh cử năm 2024. Ông cho biết, đây là quãng thời gian thú vị cho đất nước chúng ta, nhưng đừng quá lo lắng, chúng ta sẽ trở nên vĩ đại trở lại. Chúng ta sẽ làm điều đó cùng nhau. Như vậy, ông Trump đã nhắc lại khẩu hiệu tranh cử nổi tiếng, đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại. Cựu Tổng thống nói thêm, nước Mỹ không bao giờ thất bại, chúng ta sẽ không bao giờ để cho đất nước lầm đường lạc lối. Hãy ăn mừng lễ tạ ơn và yên tâm là tương lai tuyệt vời đang chờ ở phía trước. Ông Trump rời nhiệm sở cách đây 10 tháng và nhiều lần công khai chỉ trích chính quyền người kế nhiệm Joe Biden. Trong thông điệp gần đây, ông Trump cũng viết, chúng ta có nhiều thứ để tạ ơn, nhưng đáng buồn thay, tỷ lệ lạm phát cao kỷ lục không phải là một trong số đó. Ông Biden thừa hưởng một nền kinh tế mạnh mẽ mà tôi đã xây dựng rồi ném nó vào ngọn lửa. Giá bữa ăn tạ ơn của mọi người đã tăng tới 14%. Thật đáng xấu hổ, tôi rất buồn khi nghĩ rằng người dân phải trả giá cho sự lãnh đạo tồi tệ của ông Joe Biden. Ông Trump rời Nhà Trắng với tỷ lệ ủng hộ thấp theo sau vụ tấn công đồi Capitol, tiếp đó bị Hạ viện do đảng Dân Chủ kiểm soát tiến hành luận tội lần thứ 2. Tuy nhiên, gần đây tỷ lệ ủng hộ ông Trump tăng cao trong khi mức độ tín nhiệm Tổng thống Biden tụt dốc không phanh. Một cuộc khảo sát của Harvard Caps Harris vào cuối tháng 9 cho biết 46% người Mỹ ủng hộ ông Biden, trong khi 48% ủng hộ ông Trump. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki vào cuối tuần cho biết ông Biden hiện 79 tuổi, sẽ tái tranh cử nhiệm kỳ 2 vào năm 2024. Ông Trump chưa công bố chiến dịch chạy đua vào Nhà Trắng vào 3 năm tới. Hôm 25 tháng 11, hãng thông tấn TASS dẫn nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Nga cho biết quân đội nước này đang theo dõi sát sao tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường của Mỹ. Được biết, con tàu được hạm đội 6 của Mỹ điều động tiến vào Biển Đen để thực hiện chuyến tuần tra chung định kỳ với các đồng minh NATO. Động thái này diễn ra chỉ một ngày sau khi Nga công bố đã tiến hành các cuộc tập trận quân sự ở khu vực với sự tham gia của dàn chiến cơ và tàu chiến Tân Tiến. Trong thời gian hiện diện ở Biển Đen, con tàu sẽ phối hợp với các đồng minh và đối tác NATO trong khu vực để đảm bảo an ninh trên tuyến đường thủy quốc tế quan trọng này, hạm đội 6 cho biết. Hải quân Nga tuyên bố đang theo dõi chặt chẽ nhất cử nhất động của tàu Mỹ. Cuộc tuần tra của Mỹ và đồng minh diễn ra giữa thời điểm căng thẳng tại khu vực này và đang ngày càng một leo thang. Nga, Ukraine và NATO
đều đang tiến hành các cuộc tập trận quân sự trong những tuần gần đây. Nga cũng đã điều động lượng lớn binh sĩ đến biên giới với Ukraine, làm dấy lên lo ngại nước này đang nuôi ý định xâm lược. Các quan chức Nga cho biết một vụ nổ kinh hoàng tại khu mỏ than Tây Nam Siberia hôm 25 tháng 11 đã khiến cho 52 thợ mỏ và những người cứu hộ thiệt mạng ở độ sâu cách 250 mét dưới lòng đất. Tổng cộng 285 người có mặt trong mỏ than khi vụ nổ xảy ra. Lực lượng cứu hộ đã cứu sống 239 thợ mỏ, 49 người trong số họ bị thương. Vài giờ sau vụ nổ gây ra hỏa hoạn và khói độc bao trùm, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy 14 thi thể. Tuy nhiên, khí metan và carbon monoxide đã tích tụ từ đám cháy đã khiến cho công tác tìm kiếm 38 người khác bị gián đoạn. Trong ngày, có 6 nhân viên cứu hộ thiệt mạng, trong khi tìm kiếm những người khác bị mắc kẹt. Theo hãng tin TASS và RIA, dẫn lời các quan chức cứu hộ khẩn cấp cho biết, đến nay không còn cơ hội tìm thấy người sống sót sau vụ nổ. Các nạn nhân thiệt mạng do ngộ độc khí carbon monoxide. Tổng thống Vladimir Putin đã gửi lời chia buồn tới gia đình những người thiệt mạng và yêu cầu chính phủ cung cấp mọi hỗ trợ cần thiết cho những người bị thương. Ủy ban điều tra của Nga đã tiến hành điều tra về hành vi vi phạm các quy định an toàn dẫn đến tử vong. Giám đốc khu mỏ và 2 quản lý cấp cao đã bị giam giữ. Truyền thông Belarus đưa tin hôm 25 tháng 11, nước này đã tổ chức chuyến bay mới đưa hàng trăm người di cư mắc kẹt ở biên giới Ba Lan Belarus hồi hương. Lãnh sự quán Iraq tại Belarus cho biết, hôm nay có 2 chuyến và sẽ có 2 chuyến nữa vào ngày mai. Hãng thông tấn RIA của Nga dẫn nguồn tin từ Hội đồng An ninh Belarus cho biết, hôm 25 tháng 11, đã có hơn 11.500 người di cư bất hợp pháp đến Belarus vào năm 2021, có khoảng 5.000 người trong số đó đã bị trục xuất. Những người còn lại đang tá túc tại nhà kho của Belarus. Họ đã từng quyết nằm gai nếm mật ở các trại tạm bợ gần biên giới để tìm cơ hội vượt biên vào châu Âu trước khi bị chính quyền Minsk giải tỏa. Liên minh châu Âu liên tục cáo buộc chính quyền Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã mở cửa khuyến khích người di cư vào nước này, sau đó thúc đẩy họ tiến vào lãnh thổ EU. Minsk đã bác bỏ mọi cáo buộc và tăng cường tổ chức các chuyến bay đưa người di cư hồi hương. Hôm 25 tháng 11, lực lượng khẩn cấp của quân đội Hoàng gia Tây Ban Nha đã theo dõi sự phun trào của núi lửa trên đảo La Palma và tiến hành thu thập mẫu dung nham ở khu vực phía nam để đánh giá tình hình. Bên cạnh đó, quân đội cũng đã quan trắc chất lượng không khí của khu vực xung quanh ngọn núi lửa này. Trong diễn biến mới nhất, đá nóng chảy vẫn đang tiếp tục phun ra ở sườn phía tây ngọn núi và chưa có dấu hiệu nào cho thấy vụ phun trào sẽ sớm ngừng lại. Trước đó, hôm 24 tháng 11, các nhà chức trách địa phương đã dỡ bỏ một phần lệnh phong tỏa đối với 3 thị trấn ven biển khi chất lượng không khí được cải thiện. Theo hệ thống giám sát vệ tinh Copernicus của Liên minh châu Âu, vụ phun trào núi lửa đã nhấn chìm hơn 1.000 hectare đất trên đảo La Palma và làm hư hại hoặc phá hủy gần 2.700 tòa nhà, khiến cho hàng ngàn người phải sơ tán. Reuters đưa tin thủ đô của Iran đang chịu tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng, khói bụi che lấp tầm nhìn vào 2 ngày 24 và 23 tháng 11. Các tòa nhà cao tầng như chìm trong màn sương khói, còn người đi đường cảm thấy như bị bóp nghẹt. Tehran đã ghi nhận 13 ngày liên tiếp có mức độ cao của các chất ô nhiễm lớn trong không khí. Chuyên gia về chất lượng không khí Behzad Aziz cho biết, thành phố đã đạt được đến mức khủng hoảng ô nhiễm không khí. Đô thị hóa và hệ thống giao thông gia tăng không bền vững, các ngành công nghiệp chuyển hóa thiếu quy hoạch, rồi xuất hiện nhiều nhà máy điện và nhà máy lọc dầu, sự gia tăng tiêu dùng trong thành phố. Tất cả những điều này là nguyên nhân dẫn đến khủng hoảng hiện nay, theo chuyên gia nói. Ông trích dẫn số liệu thống kê cho hay, hàng năm có khoảng 3.700 người Tehran qua đời vì ô nhiễm không khí. Theo Reuters, Tehran với ít nhất 12 triệu dân là thành phố chịu ảnh hưởng do ô nhiễm nặng nề nhất ở Iran. Nguyên nhân được cho là do ngọn núi Athos, tạo thành một lòng chảo che chắn không khí khỏi những cơn gió làm sạch. Ô nhiễm đặc biệt nghiêm trọng hơn vào mùa đông do không khí lạnh ngăn khói bụi bốc lên. Dù chỉ còn lại một nửa cơ thể, con cá mập này vẫn đói ăn. Các nhà khoa học vừa ghi lại cảnh tượng độc nhất vô nhị khi con cá mập đi săn mồi, bất chấp nó bị gặm hết một nửa thân mình. Theo các nhà khoa học phỏng đoán dựa trên vết cắn, cá mập ăn cá mập, đó là chuyện bình thường, chỉ là rất hiếm khi được quay lại. Trích lời tiến sĩ Mario Lebrato, 35 tuổi cho biết, con cá mập kiên cường xuất hiện trước mắt ông Lebrato và cộng sự ở ngoài khơi miền Nam Tây Ban Nha sau khi họ thả một con cá mập đầu đen về với biển. Chỉ ít lâu sau, một đàn cá mập bò đã xông vào xẻ thịt nó. Dù bị áp đảo quân số, con cá mập đầu đen vẫn tiếp tục bơi trước mắt ông Lebrato và cả team
trong khoảng 20 phút. Cuối cùng, nó chết vì vết thương quá nặng. Những khối cầu băng tròn như quả banh đang bao phủ hồ Manitoba của Canada, theo video lan truyền trên mạng vào hôm 20 tháng 11. Hiện tượng kỳ lạ này được ghi lại bởi Peter Hofbauer, một nhà nghiên cứu về băng tuyết tại Đại học Alberta. Ông nói, hiện tượng này tạo nên nhờ dòng nước cực lạnh, đó là khi nước vẫn ở dạng lỏng, dù nhiệt độ giảm dưới mức đóng băng thông thường, và dòng nước còn di chuyển và cuộn tròn nhờ sức gió, cuối cùng biến thành các khối cầu băng dạng rắn. Người dùng mạng bày tỏ sự thích thú với đoạn clip của nhà khoa học. Họ nói rằng thiên nhiên quả là tồn tại nhiều hiện tượng bí ẩn và thú vị. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14 giờ 30 hàng ngày trên kênh FPNC. Xin mời quý vị đón xem.